24 tháng 12 năm 2022 không? Nếu bạn là người tin vào thế giới tâm linh và thường xuyên xem phim ma thì chắc chắn đã nghe ai đó nhắc đến trò chơi cầu cơ. Đây là trò chơi gọi hồn được nhiều người biết đến và áp dụng. Vậy thực hư cầu cơ chính xác là gì? Cách làm bàn cầu cơ và cách chơi cầu cơ an toàn là như thế nào? Cùng Invert giải đáp các thắc mắc thông qua bài viết sau đây nhé. Y ngắn, cầu cơ là gì? Nguồn gốc của trò chơi cầu cơ. Cầu cơ là hình thức để bạn có thể giao tiếp với những người ở thế giới tâm linh hay một thế lực huyền bí nào đó thông qua tấm bảng cầu cơ. Trên tấm bảng ZE ngã hữ ZO sắc ùng một đồng HU hoặc miếng án gỗ nhỏ hình trái tim cơ, để thể di hu UN. Khi đó, những người tham gia cầu cơ sẽ đặt một ngón tay lên đồng xu hoặc cơ rồi thông qua một số nghi thức thần bí để giao tiếp với thế giới tâm linh. Đặc biệt, cần cẩn thận khi bước vào trò chơi này bởi vì linh hồn cũng có hiền có dữ. Do vậy, bạn phải biết cách xử lý nếu không có thể nguy hiểm đến tính mạng. Theo ghi chép, trò chơi cầu cơ bắt nguồn từ thời Hy Lạp cổ đại. Tuy nhiên, trên thực tế đã chứng minh thì bảng cầu cơ đã được sáng chế năm 1890 bởi Elijah Bond. Sau đó, bảng sáng chế đã được chuyển nhượng cho doanh nhân William Full và ông đã thành công mở rộng, truyền bá cầu cơ ra khắp thế giới. Nhưng đến năm 1966, cầu cơ lại tiếp tục được sang tên cho hãng sản xuất đồ chơi nổi tiếng Parker Brothers. Ban đầu, theo cuốn văn hóa dân gian Mỹ, cầu cơ chỉ là một trò chơi tiêu khiển, không có sự liên quan đến tâm linh. Thế nhưng, cầu cơ đã bị thay đổi khi Per Karen, người giúp hồi sinh lại thuyết duy linh trong chiến tranh thế giới lần thứ nhất, đã truyền bá cầu cơ thành một công cụ tiên đoán tương lai. Cũng theo đó, Per Karen đã ứng dụng cầu cơ vào việc tìm kiếm những đồ vật bị mất cũng như giao tiếp với thế giới thứ ba. Từ đó, người dân Mỹ đa phần đi theo tư tưởng này và sử dụng cầu cơ để tìm kiếm và liên lạc với những người thân trong chiến tranh. Tới thời điểm hiện tại, cầu cơ đã lan rộng trên khắp thế giới, trong đó có Việt Nam. Dần dần, mọi người thường không xem cầu cơ là một trò chơi thuần túy nữa mà nó đa phần được ứng dụng với mục đích tâm linh. 2. Cấu tạo và cách thức hoạt động của bàn cầu cơ. Để chơi cầu cơ và giao tiếp được với thế giới tâm linh, cần phải có một tấm bảng được làm từ miếng gỗ lớn, gỗ ván hòm càng linh thiêng. Ở trên bảng ghi các chữ cái, chữ số. Ở Việt Nam ghi 29 chữ cái cả dấu, 10 con số từ 09 và 2 từ yes và no. Lưu ý, ở 4 góc phải vẽ ô, thần, thánh, ma, quỷ, và chữ, thăng, để biết linh hồn vừa nhập vào là hiền hay dữ. Một tấm bảng gỗ hình trái tim cơ. Trên cơ sẽ có các lỗ nhỏ để người chơi có thể đặt ngón tay của mình vào. Sau khi đọc bài khấn gọi hồn, người chơi sẽ đặt ngón tay lên cơ rồi giao tiếp với thế giới tâm linh thông qua việc đánh vần các chữ cái mà cơ chỉ điểm để tạo thành các câu và cụm từ có nghĩa. 3. Cách làm bảng cầu cơ. 1. Cách làm bảng cầu cơ bằng giấy. Phương pháp 1. Tự viết. Bước 1. Đầu tiên, bạn dùng một tờ giấy khổ lớn, ghi lên đó các chữ cái, chữ số từ 0 đến 9, các từ yes, có, no, không, hello, xin chào, và goodbye, tạm biệt. Bước 2. Tiếp theo, bạn sắp xếp các chữ cái thành một vòng tròn gạch nối dấu lớn rồi vẽ mặt trời ở góc trên cùng bên trái, bên cạnh là từ yes. Ở bên phải, bạn tiếp tục vẽ mặt trăng, bên cạnh là từ no. Kế đó, bạn viết các con số ở bên ngoài vòng tròn và dùng một chiếc cốc lớn, úp ngược xuống để làm con cơ. Bước 3, tới đây, bạn ngồi xung quanh bàn cùng một vài người bạn. Mỗi người sẽ tiến hành đặt nhẹ tay lên chiếc cốc úp ngược. Nhớ chỉ định một người để nêu mọi câu hỏi và một người khác để ghi chép lại. Phương pháp 2, cắt dán. Bước 1, đầu tiên, bạn viết ra các chữ cái thành một hoặc hai hàng sao cho đủ lớn để có thể đọc được. Bước 2, sau đó, ở hàng dưới, bạn viết các chữ số từ 09. Bước 3 kế đến, bạn viết các ký hiệu yes, no và goodbye để giao tiếp với linh hồn dễ dàng hơn. Ngoài ra, bạn cũng có thể viết thêm bất kỳ cụm từ nào nếu muốn. Bước 4 tiếp theo, bạn cắt các chữ cái, con số, từ và cụm từ ra. Bước 5, rồi dùng keo hoặc hồ để dán chúng vào giấy theo cách bố trí mà bạn thích. Bước 6 tiếp đến, để con cơ di chuyển dễ dàng, bạn có thể tạo ra một mặt phẳng trơn láng hay kính hoặc tấm nhựa trong. Bước 7, sau khi hoàn thành các bước trên là bạn đã làm xong bàn cầu cơ rồi đấy. Bây giờ hãy chuẩn bị tinh thần trò chuyện với linh hồn qua tấm bảng cầu cơ này nhé. Cách làm bảng cầu cơ bằng gỗ. Bước 1, thu thập nguyên vật liệu. Đầu tiên, để có được một bảng cầu cơ bằng gỗ láng mịn thì bạn cần quét sơn, vét ni hoặc hỗn hợp phủ bóng khác và mỏ hàn, mũi hàn dùng để khắc chữ hoặc tương tự, bút chì và giấy.
Bước 2, thực hành. Sau đó, bạn hãy tiến hành sử dụng mỏ hàn trên những tấm gỗ vụn trước để nắm được tốc độ và lực ấn cần thiết bởi nó có thể tương đối sử dụng. Ngoài ra, điều này cũng giúp bạn nắm được cách di chuyển của mỏ hàn để có được những hình vẽ như ý muốn. Bước 3, chuẩn bị sẵn tấm bảng. Tiếp theo, trước khi bắt đầu phác thảo các chữ số lên trên, bạn phải đảm bảo rằng tấm bảng bằng gỗ bạn vừa chuẩn bị đã sạch và trơn láng. Bước 4, phác thảo thiết kế của bạn. Tới đây, bạn có thể vẽ tự do hoặc in các chữ số ra giấy than, hoặc mua các con dấu khắc sẵn chữ cái ở các cửa hàng bán đồ thủ công. Lưu ý các hình vẽ không được quá nhỏ hoặc có quá nhiều chi tiết, đặc biệt là khi bạn chưa có kinh nghiệm dùng mỏ hàn. Bước 5, dùng mỏ hàn khắc họa theo mẫu thiết kế. Tiếp đó, bạn dùng mỏ hàn để khắc họa theo mẫu thiết kế một cách cẩn thận. Nhớ nhìn tác phẩm của mình dưới những ánh sáng khác nhau sao cho chúng trông vừa mắt. Bước 6, để nguội và lau sạch bề mặt. Sau đó, bạn chờ cho chỗ nóng nguội đi rồi lau sạch phần gỗ thừa bằng một miếng vải ẩm và đồng thời xóa các vết bút chì cũng như các vết khác. Bước 7, phủ bóng bề mặt. Tiếp đến, bạn vét ni hoặc các chất liệu phủ bóng khác để con cơ hoạt động. Tuy nhiên, bạn cũng nên cẩn thận làm theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Thường thì bạn sẽ phủ vài lớp bóng và để một thời gian tương đối dài để khô lại. Bước 8, thêm thắt chi tiết. Khi các lớp vét ni đã khô hoàn toàn, bạn có thể vẽ thêm nhiều chi tiết. Lưu ý, các chi tiết nên vẽ lên từ lớp phủ bóng thứ hai cho tới cuối cùng để nó rõ ràng và không bị lem màu. 3. Cách thiết kế tấm bảng. Bước 1, chọn cách bố trí mặt bảng. Có rất nhiều cách bố trí các ký tự trên mặt bảng, miễn là bạn có đủ các ký tự cần thiết. Tuy nhiên, ít nhất bạn phải có được bảng chữ cái, các con số từ 09, và các từ yes, no, và farewell, tạm biệt. Dùng cách bố trí truyền thống, chữ cái sẽ được viết thành hai hàng hơi cong ở giữa bảng, các từ yes, no nằm trên và các con số và từ farewell sẽ nằm dưới. Dùng cách bố trí hình thoi, chữ cái được viết thành hình thoi với 4 góc nằm thẳng với 4 trung điểm của các cạnh bảng. Khi đó, các con số sẽ được viết bên trong hình thoi. Ngoài ra, bạn có thể thêm một cụm từ nữa như từ not now, không phải bây giờ, ở 4 góc. Dùng cách bố trí hình tròn, tương tự như cách bố trí hình thoi nhưng nó sẽ là hình oval. Bước 2, chọn kiểu chữ. Thông thường, phông chữ Gothic là kiểu chữ phù hợp nhất cho việc cầu cơ. Bạn cũng có thể sử dụng các phông chữ kiểu phương Tây khác nếu muốn hoặc tùy theo sở thích. Bước 3, lựa chọn các chi tiết phụ. Theo quan niệm, nhiều người cho rằng việc nên bổ sung thêm một số biểu tượng nhất định vào các góc hoặc vị trí khác trên bảng. Các biểu tượng phổ biến gồm mặt trăng, mặt trời và ngôi sao, các nguyên tố, các hành tinh, và biểu tượng hoặc hình ảnh của các số mang tính chất tâm linh, 12, 13, 7, 3. Ngoài ra, bạn có thể bổ sung những thứ hữu hình khác cho tấm bảng như nến, đá thạch anh, bát nước, cành cây. Bước 4, chọn màu sắc. Người ta thường chọn tông màu nâu đất để dễ dàng trong việc gọi hồn. Nhưng nếu trong trường hợp bạn chỉ muốn gặp các linh hồn vui vẻ thì hãy chọn các màu sắc mà họ thích. Để nhìn thấy các thông điệp một cách rõ ràng, hãy chọn những màu sắc đối lập nhau. Bước 5, chọn con cơ. Con cơ là một vật dụng quan trọng trong việc sử dụng bảng cầu cơ. Và bạn cũng có thể tự chế tạo dễ dàng hoặc mua ngẫu nhiên ở các cửa hàng bán đồ vật này. IV, bài khấn cầu cơ. Để mời gọi linh hồn về trò chuyện thông qua trò chơi cầu cơ thì người chơi phải thành tâm đọc bài khấn cầu cơ chuẩn xác sau. Thông thường, nếu muốn linh hồn về nhanh cũng như linh thiêng, chính xác hơn bạn có thể thể hiện lòng thành bằng cách cúng các trái cây nhang đèn. Bởi vì đôi lúc họ không thấy được lòng thành từ bạn nên họ chỉ nói dối để chọc cho bạn vui mà thôi. Dưới đây là bài khấn cầu cơ chuẩn xác, bạn cần lưu ý. Hồn nào ở chốn non bồng qua đây hồn cũng vui lòng ghé chơi. Dầu hồn dạo khắp mọi nơi ghé đây đàm đạo chuyện đời trần gian. Cảnh tiên hạc nỗi mây ngàn làm cho hồn cũng ngỡ ngàng kém vui. Cảnh tiên xa lạ bùi ngùi sao bằng cảnh tục hồn vui với người. Đờn ca múa hát vui cười trà thơm bánh ngọt trái tươi đãi hồn. Hồn ơi hãy ghé qua đây tâm tình trăng gió nước mây với hồn. Gió to sóng cả dập dờn hồn đi lẻ bóng hoàng hôn một mình. Qua đây bè bạn thêm xinh ghé đây bè bạn kết tình âm dương. Hồn giàu ở mấy đường cách chờ nghe lời cầu xin chớ đắn đo. Mấy lời tâm sự nhỏ to hồn ai qua đó thấu cho tấm lòng. Hoặc hồn ở bể sông ngọn suối hoặc hồn chơi bụi chuối cành đa. Hoặc hồn nương bóng chiều tà hoặc hồn lần quất la đà mây xanh. Hoặc hồn ở đầu gành cuối bãi hoặc hồn dầm mưa dãi gió mãi. Hoặc hồn quấn quýt với ai hoặc hồn phiêu lãng lạc loài đâu đâu. Hoặc hồn ở dưới hồ sâu hoặc hồn lơ lửng bên cầu gió đưa.
Hoặc hồn bị gió mưa dồn dập, hồn lạnh lùng tràn ngập cô đơn. Hồn ghé lại nguồn cơn cạn tỏ, hồn đừng ngại đường xa bóng nhỏ. V. Cách chơi cầu cơ an toàn bằng bàn cầu cơ. 1. Chuẩn bị không gian. Bước 1. Hẹn vài người bạn tới nhà. Về mặt cơ bản, một mình bạn cũng có thể chơi cầu cơ. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, bạn nên rủ thêm 2 hoặc vài người bạn chơi cũng, nhất là những đêm tối tăm, bão bùng. Nhưng lưu ý là mọi người luôn phải bình tĩnh và nghiêm túc. Bước 2. Tạo tâm trạng. Trước khi bắt đầu liên lạc với thế lực siêu nhiên, bạn cần tắt bớt các nguồn sáng, thắp nến, đốt trầm hương và cây xô thơm để hợp với tâm trạng và khung cảnh. Căn thời gian cũng là một yếu tố quan trọng. Đôi lúc, bàn cầu cơ phản ứng rất nhanh, đôi lúc nó lại im lìm. Do đó, tốt nhất là bạn nên chơi vào ban đêm hoặc sáng sớm, khoảng 3-4 giờ sáng. Cần tập trung cao độ và loại bỏ các yếu tố gây sao nhãng. Lưu ý không được bật nhạc hoặc tivi quá lớn, không để trẻ con chạy đùa ồn ào, tắt điện thoại. Để đảm bảo cho buổi gọi hồn không bị ngắt quãng. Bước 3. Ngồi xuống. Theo như hướng dẫn, sau đó bạn đặt bàn cầu cơ trên đầu gối của hai người chơi, nhờ là đầu gối của họ phải chạm nhau. Đặc biệt, trong đó ghi, ưu tiên quý bà và quý ông. Vị trí chơi cầu cơ cũng khá thoải mái, không cố định ở bất cứ nơi đâu, có thể chơi trên chiếc bàn rộng hoặc sàn nhà đều được. Chú ý, đặt làm sao phải cho mọi người đều có thể nhìn thấy rõ ràng cũng như đặt ngón tay lên con cơ đó. Đồng thời, các người chơi cũng có thể ngồi xung quanh hoặc cùng ngồi xuôi hướng với bàn cầu cơ. Bởi khi ngồi ngược hướng bàn cầu cơ, bạn sẽ khó đọc được thông điệp cũng như chép các ký tự khi con cơ di chuyển nhanh. 2. Có tư duy phù hợp. Bước 1. Luôn kiên nhẫn. Đừng bao giờ nản lòng nếu thấy thời gian chờ đợi có hơi lâu. Không phải linh hồn nào cũng trả lời bạn ngay lập tức, họ cũng cần có một khoảng thời gian để định thần. Do đó, hãy kiên nhẫn một chút nhé. Bên cạnh đó, những lời đồn đại về việc di chuyển con cơ để khởi động là không đúng, bởi linh hồn sẽ cung cấp các câu trả lời cho bạn chứ không phải là con cơ. Do đó, việc họ trả lời chậm hay nhanh thì không có liên quan gì đến con cơ. Đồng thời, sẽ có thời điểm con cơ di chuyển rất nhanh và đôi khi, nó lại rất chậm. Cho nên, đừng bao giờ nóng giận và đợi đến khi kết thúc trò chơi để thử lại sau. Bước 2. Hãy lịch sự. Hãy luôn tỏ ra thân thiện và lịch sự đối với các linh hồn, đặc biệt là những linh hồn thích giao tiếp. Bạn hãy luôn vui vẻ và nói chuyện với họ để khuyến khích các linh hồn hợp tác trong quá trình trả lời các câu hỏi bạn đặt ra. Đôi khi, bạn sẽ không nhận được câu trả lời như mình mong muốn. Đây cũng không phải là lỗi của linh hồn hay tấm bảng cầu cơ. Cho nên, bạn phải thật sự bình tĩnh, kiềm chế để không phá vỡ bầu không khí của trò chơi. Bước 3. Bắt đầu đơn giản. Nên nhớ hãy bắt đầu trò chơi như một cuộc hội thoại thông thường. Đừng nên hỏi quá dồn dập cũng như quá dài. Bạn nên hướng đến những câu hỏi ngắn, đơn giản điển hình như: có bao nhiêu linh hồn đang ở trong phòng? Bạn có phải là một linh hồn tốt không? Tên của bạn là gì? Bước 4. Hãy cẩn thận với điều mình muốn. Đừng đưa ra câu hỏi nếu bạn không muốn biết câu trả lời hoặc chắc chắn là câu trả lời đó không đúng như ý mình mong muốn. Nhưng nếu muốn hỏi về tương lai thì bạn cũng nên cân nhắc nó như một câu hỏi vui. Đừng hỏi những câu hỏi ngớ ngẩn, mình đã kể gì với em gái nó về tôi? Để thách đố linh hồn. Khi đó, bạn sẽ mất rất nhiều thời gian để giải mã cũng như không mang lại ý nghĩa gì. Đừng yêu cầu được thấy dấu hiệu hiện diện của linh hồn, điều này sẽ mang lại rắc rối cho bạn và người tham gia cùng bạn đôi lúc sẽ không theo kịp. Tốt nhất là chỉ giữ trò chơi nằm trong tấm bảng cầu cơ. Đừng quá tin vào mọi thứ mà tấm bảng nói, đôi lúc, bạn giải mã và tấm bảng cho biết rằng bạn sẽ chết TING 10 phút nữa, đừng chạy ra trước mặt xe buýt. Điều này sẽ khiến bạn cảm thấy lo lắng, tâm trạng bất an, dẫn đến tự bạn biến lời tiên tri thành sự thật chứ không phải nó đúng ngay từ đầu. 3. Cách chơi cầu cơ. 3.1 Cách chơi cầu cơ với mục đích như món đồ chơi thông thường. Cách chơi này chính là cách chơi đầu tiên khi sáng lập ra trò chơi cầu cơ. Nhưng dần dần trò chơi này ngày càng được thay đổi về mặt bản chất cũng như cách chơi, khiến cho mọi người dần quên đi cách chơi nguyên thủy của nó. Đầu tiên, người chơi chỉ cần đặt tay lên cơ và đọc thật to câu hỏi. Sau đó, cơ sẽ bắt đầu di chuyển tới phía có đáp án một cách vô thức dưới hình thức câu hỏi yes hay no, có hoặc không. 3.2 Cách chơi cầu cơ với mục đích tâm linh. Trong trường hợp người chơi cầu cơ với mục đích tâm linh, chơi hồn, thì sẽ có cách chơi khác với nguyên bản của nó. Cách chơi như sau. Bước 1. Chọn người lãnh đạo. Trong một bàn cầu cơ, bạn nên chọn ra một người để nêu lên các câu hỏi.
Tránh hỏi quá nhiều và dồn dập khiến linh hồn bối rối. Đặc biệt, nên nhớ ai cũng phải lên tiếng khi được hỏi. Lưu ý hãy lần lượt nghĩ ra câu hỏi của mình để cho người lãnh đạo truyền đạt chúng vào trong tấm bảng. Bước 2, đặt ngón tay lên con cơ. Khi bắt đầu chơi, con cơ phải được đặt ở vị trí chữ G. Người chơi phải thật nhẹ nhàng đặt ngón trỏ và ngón giữa lên con cơ. Di chuyển chậm rãi thành vòng tròn để khởi động bàn cầu cơ. Nhớ là tập trung vào điều bạn muốn hỏi. Bước 3, tạo ra nghi thức mở màn. Bạn có thể ầu nguyện, chào mừng hoặc thậm chí là giải trang sức xung quanh để tạo ra nghi thức mở màn. Tiếp theo, người lãnh đạo sẽ chào hỏi linh hồn và chỉ những nguồn năng lượng tích cực mới được chào đón. Trường hợp, nếu bạn muốn nói chuyện với người thân đã khuất, hãy đặt một món đồ nào đó của họ ở gần. Bước 4, đặt câu hỏi. Hãy khởi động trò chơi bằng một câu hỏi đơn giản rồi dần đi đến những câu hỏi phức tạp. Đặc biệt, hãy kết thúc trò chơi và bắt đầu lại nếu như linh hồn tự nhận mình là xấu. Nếu bạn vẫn cố chấp tiếp tục, chắc chắn bạn sẽ nhận được những câu trả lời khiếm nhã, thô lỗ có thể khiến bạn mất kiềm chế, phá hỏng buổi cầu cơ. Do đó, nếu gặp phải trường hợp này, hãy chào tạm biệt linh hồn đó rồi ngừng chơi. Bước 5, tập trung. Nếu muốn đạt được kết quả tốt nhất, tất cả những người tham gia phải giữ ngồi nghiêm túc và trang trọng và đầu óc thanh tịnh, tập trung vào câu hỏi. Mạnh dạn yêu cầu những người cợt nhã, lố bịch ra khỏi phòng. Đồng thời, bạn hãy chỉ định một người ghi chép lại khi con cơ bắt đầu di chuyển. Bước 6, theo dõi con cơ chuyển động. Thời gian con cơ chuyển động có thể rất nhanh cũng có lúc rất chậm hoặc không di chuyển. Do đó, mọi người hãy tập trung chú ý. Đặc biệt, không được cố tình di chuyển con cơ bằng cách tạo ra lực ấn đồng đều. Bước 7, kết thúc trò chơi. Hãy kết thúc trò chơi bằng cách di chuyển con cơ tới chữ goodbye tạm biệt nếu như con cơ bắt đầu đi theo hình số 8 hoặc đi ngược từ Z tới A, hoặc đếm ngược từ 9 tới 0. Một trong 3 dấu hiệu trên đều cho thấy rằng linh hồn đang cố thoát ra khỏi bàn cầu cơ. Do đó, hãy chào tạm biệt các linh hồn, đừng bỏ đi một cách đột ngột. Khi đó, hãy để người lãnh đạo kết thúc buổi lễ cầu hồn và di chuyển con cơ đến dòng chữ goodbye trên bàn cầu cơ. Bạn cũng có thể nói lời chào tạm biệt và chờ con cơ di chuyển tới chữ goodbye. Hãy lau bàn cầu cơ bằng một miếng vải mềm và khô trước khi cất nó vào hộp. Điều này sẽ ngăn bụi và ẩm mốc bám vào. Những lưu ý khi chơi cầu cơ. Để quá trình diễn ra cầu cơ được linh thiêng, hiệu nghiệm và tránh được những nguy hiểm, rủi ro thì những người chơi cần nên lưu ý một số điều sau. Thời gian chơi, nên chơi vào giờ linh, 12 giờ trưa hoặc 3, 4 giờ sáng, đặc biệt là lúc 3 giờ 37 phút sáng. Đây được xem là giờ ma quỷ, âm khí hội tụ nhiều nhất. Do đó, nếu chơi cầu cơ sẽ gọi hồn rất nhanh và thiêng. Nhưng lưu ý là phải có bạn đồng hành nếu chơi vào giờ này bởi chỉ 1, 2 người thì rất nguy hiểm. Số người chơi, thông thường nên chơi cầu cơ từ 3 người trở lên. Vì nếu như bạn chơi cầu cơ quá ít người thì âm khí sẽ lấn lướt dương khí, xảy ra hiện tượng nhập xác cao. Địa chỉ chơi, người ta tin rằng, cầu cơ sẽ được ứng nghiệm nếu bạn chơi tại Gò Mã hoặc Nghĩa Địa. Sự thật là những nơi này có thể gọi hồn rất nhanh nhưng cũng rất nguy hiểm bởi âm khí rất nặng. Nhiều trường hợp trong quá trình chơi bị nhập xác hay về quậy phá khiến thần trí điên dại phải nhờ thầy gỡ. Do đó, bạn có thể cầu cơ ở bất cứ đâu chứ không nhất thiết phải là Nghĩa Địa hoặc Gò Mã bởi linh hồn thì xuất hiện ở khắp mọi nơi. Nhưng nhớ là hãy chọn những nơi thật sự yên tĩnh, không suy nghĩ lung tung, trong quá trình chơi, người tham gia không được suy nghĩ lung tung để tránh mất tập trung, ảnh hưởng đến câu trả lời của trò chơi. Nói thăng sau khi chơi, khi đã hỏi xong các câu hỏi bạn muốn hỏi thì hãy cho cơ thăng bằng cách nói, thăng, để nhằm đóng lại cánh cửa mở lối âm dương. Nếu không nói từ, thăng, thì nguy cơ bạn bị nhập xác hoặc bị vong theo là rất cao. Con số 8, trong cầu cơ, số 8 là tượng trưng cho quỷ dữ. Do đó, nếu con cơ chạy lung tung và vào ô số 8 thì người chơi phải ngay lập tức dùng sức kéo đồng xu vào ô, thăng, và nói, thăng, để ngưng quỷ không nhập vào bàn cầu cơ và gây rắc rối cho người chơi. Người chơi đó sau khi về nhà phải tắm rửa tẩy uế cẩn thận, nếu còn lo lắng hãy mời thầy về làm phép. Không đốt bàn cầu cơ, nếu đã bước chân vào trò chơi này, tuyệt đối cấm kỵ không được đốt bàn cầu cơ. Nếu như bạn đốt bàn cầu cơ tức là bạn đang mạo phạm các linh hồn đã gọi lên trước đó. Rất nhiều trường hợp làm điều này đã khiến các linh hồn giận dữ về ám cũng như quấy phá. Trên đây là cách làm bàn cầu cơ và cách chơi cầu cơ an toàn mà đội ngũ chúng tôi đã tổng hợp được. Mong rằng thông qua bài viết này các bạn hoàn toàn có thể biết cách làm bàn cầu cơ và cách chơi cầu cơ an toàn.
Nhưng nhớ là thế giới tâm linh luôn có nhiều bí ẩn, hãy thật cẩn thận khi kết nối với các linh hồn và luôn dành sự tôn trọng khi tìm đến họ.